Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một món bánh hấp cực kỳ ngon luôn, mềm xốp và bông nè, kết hợp với táo đỏ, vừa thơm mà vừa ngọt nữa. Ăn rất là ngon miệng, dễ làm, không có gì khó hết trơn. Chỉ vài bước trộn bột là các bạn đã có bánh ngon thưởng thức rồi. Đầu tiên là mình dùng nửa gói bột mì đa dụng 250g nha. Đây mình dùng cái loại bột này, thì các bạn dùng hiệu nào cũng được hết. Bên đây là mình có một cái trứng gà, thêm là 100g đường nữa cho nó ngon nè, chút muối và một muỗng cà phê men khô, men ngọt, loại men làm bánh mì hiệu này 3g. Táo đỏ thì mình dùng khoảng 4 trái và một túi sữa tươi 220ml. Cho cái trứng vô thau, sau đó thì các bạn cho muối vô ha, rồi cái mình cho tiếp phần men vô luôn, và 100g đường là khoảng 5 muỗng canh á. Mình sẽ trộn sơ cái cách làm bánh này mình không cần bột nở, mà cũng không có cần phải đánh bông trứng nữa, mà mình thấy cái bánh nó xốp mềm ngon lắm. Trộn sơ xong thì mình cho sữa tươi vô ha, 220ml, có đường hay là không đường gì cũng được. Trộn xong thì cho cái phần đường nó tan sơ cái để mình trộn bột cho nó dễ. Rồi bây giờ tiếp theo mình sẽ cho bột vô nè, bột mì đa dụng hoặc là bột mì số 8 cũng được nữa. Cái loại mà thấp protein là cái bánh nó sẽ xốp ngon nè, đừng có dùng cái loại mà protein cao quá thì cái độ xốp nó sẽ giảm lại á. Bột và nước này nó sẽ hơi sọt ha, chứ nó đừng có quá lỏng, nếu lỏng quá là cái bánh nó cũng giảm xốp. Đặc là cái độ xốp của bánh nó ngon. Mình cứ trộn cho nó tan đều, và mình đậy kín, mình chờ từ 1 cho đến 2 tiếng. Trong thời gian chờ bột, bây giờ mình đi cắt cái phần táo đỏ. Táo đỏ này mình ngâm nước trước cho nó nở thì mình cắt ra nó dễ lắm. Cắt mình bỏ cái phần hột ở giữa đó. Còn nếu mà các bạn không thích táo đỏ khô này thì mình dùng cái loại nho khô cũng ngon nữa, hoặc là các loại hạt, các bạn thích loại nào mình cho loại đó Cắt ra nhỏ nhỏ như nè, một chút nữa mình trộn vào trong bột thì nó sẽ đều, vẽ cái bánh ra, cái bánh nào nó cũng có táo đỏ. Quay trở lại phần bột, do là trời cũng mát cho nên mình ủ 2 tiếng, sau đó thì thêm muỗng canh dầu ăn. Phần táo đỏ này mình sẽ cho vào phân nửa thôi, còn phân nửa một chút nữa mình cho lên trên cái mặt bánh trộn sơ lên nha. Bột rất là đặc, không có lỏng đâu, nếu các bạn làm lỏng là không ngon Mình sẽ dùng đây là cái khuôn silicon và cái khuôn nhôm, có cái nào các bạn dùng khuôn đó ha. Mình lót ở bên dưới cho cái khuôn nó cứng hơn Rồi các bạn sẽ gót bột vô nè. Cái khuôn này thì mình có bán ở trong kênh các bạn bấm vào phần mô tả video để xem và lựa chọn ha. Mình cho đừng có đầy quá, để cho nó còn cái độ nở nữa đó. Cứ gót đều vô hết. Sau đó thì mình hãy cho cái phần táo đỏ lên trên mặt. Mình để lên trên mặt bánh một chút nữa, cái bánh nó nở ra đó, nó thơm. Một ít mè đen nữa ha, nhìn cho nó bắt mắt. Chút xíu thôi, đừng có nhiều quá không ngon đâu. Rồi vậy là xong, sẽ đem đi hấp. Bắt sẵn nồi nước sôi. Bánh này thì các bạn nhớ hấp lửa cao nha. Mình sẽ hấp trong vòng 15 phút. Đủ thời gian thì các bạn tắt bếp luôn, rồi cái mình mở nắp nhẹ ra. Thơm mùi táo đỏ quá chừng luôn. Đây các bạn thấy cái bánh của mình nở vuông cao, nhìn ngon quá ha, không có bị chai. Hấp dẫn quá. Chỉ với nửa gói bột mà ra một món bánh ngon cho cả gia đình thưởng thức luôn Không cần phải đi mua luôn. Ngon lắm. Thơm cái mùi táo đỏ. Táo đỏ thì các bạn cho vào nó sẽ thơm hơn cái loại nho khô Bánh này ăn nóng hay là ăn nguội gì cũng ngon ha. Nhìn thì nó sẽ giống cái bánh bông lan, nhưng mà ăn vào nó sẽ có cảm giác của bánh bò xốp, mà nó thơm mùi sữa tươi nữa. Một món bánh mà với hai cái hình dạng. Một món bánh mà mình thấy ra được hai loại luôn
Vừa là bánh bò cũng được mà vừa là bánh bông lan cũng được luôn. Mà mình thấy cho thêm táo đỏ thì nó sẽ đặc biệt hơn, vì trong bánh nó thơm á, cầm lên nó nhẹ tay nè, nó xốp á các bạn. Làm không có khó ha, mình trộn bột chút xíu thôi à, không có cần phải đánh bông trứng gì hết mà bánh vẫn xốp ngon, nó mềm, nó bông giống như bánh bông lan luôn. Quá trời hấp dẫn luôn á. Còn nếu mà thích béo hơn á, các bạn thay sữa tươi bằng nước cốt dừa, độ ngọt đậm đà luôn, thơm sữa tươi và thơm cái mùi táo đỏ. Làm ăn ngon lắm các bạn, cứ thử ha. Có bột mì hoặc là bột mì đa dụng gì cũng được hết, mà không có táo đỏ thì mình làm không vậy cũng ngon luôn, nó vẫn thơm và nó nở xốp. Và mình thấy nếu cho nước cốt dừa là nó sẽ ngon hơn nữa đó, vì nó có thêm cái độ béo á. Bây giờ thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình nha. Nếu như chưa đăng ký kênh thì bấm đăng ký ủng hộ kênh mình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.